không ai có thể cho bạn sự bình yên ngoài chính bạn. Hãy nhớ, học cách thả lỏng tinh thần, tránh xa những cuộc đối thoại tiêu cực và người tiêu cực. Đừng ôm ấp hận thù và sự giận dữ. Học cách quên lãng và biết tha thứ. Đừng ganh tị với người khác. Hãy chấp nhận những gì không thể thay đổi. Hãy học kiên nhẫn hơn và tha thứ bao dung hơn với con người và sự việc. Đừng nhìn sự vật, sự việc dưới quan điểm cá nhân, phiến diện từ một phía. Đừng chìm đắm vào quá khứ mà bỏ quên hiện tại và làm ảnh hưởng đến tương lai. Nửa đời về sau, hãy trở nên bình thản. Con người đến độ tuổi nào đó tự nhiên không còn thích những gì ồn ào náo nhiệt. Tâm thái bình thản giúp cơ thể khỏe mạnh, kéo dài tuổi thọ. Không quan trọng đời sống vật chất của ta dư dả hay bần cùng.